Hello, xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của tôi. Đã lâu lắm rồi chúng ta chưa gặp nhau nhỉ. Tôi nhớ các bạn lắm, không biết các bạn có nhớ tôi không? Hôm nay tôi sẽ làm một video cho anh em xem đã đời luôn. Video này sẽ kể về hành trình leo răng trong Điên 25 của tôi. Hiện tại bây giờ tôi đang là Tier 3 và tôi muốn leo lên Tier 1 để trị uy sức mạnh với những anh em ở trên mức Tier 1. Vẫn như vậy, tôi sẽ chỉ sử dụng đội hình châu Á với một ngoại binh duy nhất. Ngoại binh này tôi sẽ sử dụng để đá online cho anh em xem. Nhưng khi nào tôi đã chiêu mộ được Son Heung-min thì tôi có thể hoàn toàn đá ngoại binh này ra khỏi đội hình. Bởi vì Seo-tae-jeon không nằm trong kế hoạch của tôi, vì vậy có hay không quan trọng. Giờ anh ta chỉ là lớp trưởng của Son thôi, he he. Tôi sẽ sử dụng đội hình 4-1-2-1-2 để chinh chiến, bởi vì đội hình này có sự bọc lót cho tuyến hậu vệ tốt hơn. Tránh để những bạn có đội hình siêu trâu siêu khỏe chọc đủng phía sau của đội tôi ra, nên chiến thuật này tương đối là an toàn. Nhưng mà để tấn công thì tôi thấy không hợp với tôi lắm. Vì vậy tôi sẽ xoay tô giữa đội hình này và đội hình 4-4-2 nhằm vừa bảo vệ được khung thành tốt mà vừa kiếm được bàn thắng. Thế thì mới lên được Tier 1 anh em ạ. Các anh em trên đó chờ tôi nhá, tôi sẽ hủy diệt từng người, he he. Hiện tại tôi đang ở Tier 3 và đã có 3 trận chiến thắng để làm vốn. Như vậy tôi còn 7 trận nữa chưa đá và mức để bảo vệ cho vị trí Tier 3 này là 14 điểm, còn mức để tôi lên được Tier 2 là 19 điểm. Mức để tôi vô địch Tier 3 là 22 điểm. Vậy tôi cần 10 điểm nữa cho 7 trận, nhiệm vụ khá là khả thi anh em, mà chắc sẽ không có gì khó khăn với siêu đội hình châu Á này của tôi đâu. Thôi không chần chừ nữa, tôi nóng hết cả tay rồi. Chuẩn bị cho con mồi đầu tiên trong clip này của chúng ta nào, chắc sẽ là một con mồi rất ngon ăn đây, he he. Ôi giời, gặp bố rồi anh em ơi, đội hình gì mà mắc chỉ số full căn thế này. Thôi bố nhận con một lại chứ trận này con đá sao nổi. Nhưng có một điều khả quan ở trong cặp đấu này anh em có thể nhìn thấy, đó là các trận đấu gần đây thì tôi đã đang có 4 chiến thắng, trong khi đội bạn vừa phải nhận một thất bại. Vì vậy họ đang bị tâm lý, tôi phải nắm bắt được điều này để đánh bại đội bạn. Trong bóng đá, nắm bắt tâm lý đối phương cũng là một phần rất quan trọng, anh em hãy nhớ đấy điều này. Vì giờ tôi sẽ chứng minh cho anh em xem đấy, hi hi. Đội bạn sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này, còn đội tôi sẽ là đội mặc trang phục màu đỏ bảo vệ khung thành phía tay phải của các bạn. Chiến thôi nào. Phút thứ 14 của trận đấu, đội tôi đang là đội cầm nhịp và bóng được truyền qua lại ở phần sân nhà bằng những đường truyền ngắn nhanh và chính xác. Đây mới thực sự là tinh hoa của bóng đá. Tôi sẽ không bình phẩm thêm về pha bóng này, để mọi người tự chiêm ngưỡng, anh em có thể tự hình dung ra như là đội Nhật Bản đang đi đá với các đội châu Âu vậy. Thua thể hình, thua chất lượng cầu thủ, nhưng chưa chắc đã thua thế trận. Chỉ tiếc là pha bóng này Vũ Lỗi đã sút bóng không tốt, bóng đi trúng thủ môn bay ra hết đường bên ngang và đội tôi chỉ được hưởng thêm một cuộc phạt góc. Cú đá phạt góc sau đó được thực hiện bởi Seo-tae-jeon, chỉ tiếc là trong một pha tranh chấp trên không, Sakai đã không được thắng được cầu thủ đội bạn. Qua đó tạo điều kiện cho đội bạn có một pha phản công rất nguy hiểm, may mà thủ môn Jaeun của tôi đã băng ra kịp thời, không thì bây giờ thì số đã là 1-0 cho đội bạn. Phút thứ 37 của trận đấu, sau pha chuyền sai của hậu vệ đội tôi, cầu thủ đội bạn đã cướp được bóng và có một đường chọc khe sắc bén, tiếc là cú sút của Mbappe đã đưa bóng đi vào trúng cột dọc. Như vậy thì hiệp 1 không có bàn thắng nào được ghi. Tôi cũng đồng thời đưa chiến thuật về 4-4-2 sở trường để nhằm tìm kiếm bàn thắng lấy lại thế trận. Nhưng thế trận thì chưa thấy lấy lại được, mà ngay đầu hiệp 2 Mbappe của đội bạn đã làm cho tôi một pha như được chết đi sống lại. May mà bóng đi ra ngoài. Phút 56 của trận đấu, Minamino có đường truyền cho Vũ Lỗi. Vũ Lỗi lại truyền lại cho Minamino đang chạy bên cánh. Sau khi nhận bóng, anh ta dốc bóng xuống đáy biên, sau đó truyền vào Kubo. Kubo trả ngược bóng cho Tajemi, chỉ tiếc là cú sút của Đấng đã bị thủ môn đội bạn xuất sắc cản lại. Cuộc phạt góc sau đó thì không có gì nguy hiểm khi đội bạn với những cầu thủ to cao đã dễ dàng hóa giải được. Phút thứ 67 của trận đấu, Kevin De Bruyne có một pha chuyền phá toang hàng phòng ngự của tôi. Sau đó Vinicius chuyền vào cho Rodrigo đang băng lên. Với một cú sút dứt điểm đầy kinh tế, thủ môn đội tôi đã bị đánh bại và 1-0 cho đội bạn. Tôi liền có những sự thay đổi người ở hai bên cánh nhằm gia tăng sức tấn công cho 20 phút còn lại một trận đấu. Sau những sự thay đổi người hợp lý, đội tôi đã lấy lại được thế trận và ở tình huống này Nagatomo có một đường chuyền cánh rất hay cho ra can bát. Và sau một vài pha phối hợp đỉnh cao, bóng tới chân Zenit và một cú sút rất hiểm hóc đánh bại thủ môn đội bạn. Tỷ số được quân bình là 1-1 ở phút thứ 75 của trận đấu. Trận đấu sẽ được đẩy lên cao trào ở những phút cuối này. Jesser chắc chắn là như vậy rồi. Khi đội bạn lại có một pha phối hợp rất là ăn ý và người lần này truyền vào là Neymar, còn người dứt điểm Dembele. Tỷ số lại được nâng lên 2-1 cho đội bạn. Khó khăn càng chồng chất khó khăn rồi đây các chế ơi.
Với phong cách sống không chịu thua số phận sau pha giao bóng, tôi đã yêu cầu toàn đội lên tấn công. Và với đường chuyền súng đầy tinh tế của Nakamura, Vũ Lỗi đã đỡ được bóng và thoát súng chuyền vào cho Sturgeon trong cái tư thế vườn không nhà trống thì một bàn thắng làm điều tất nhiên. Tỷ số được quân bình 2-2 quá nhanh và quá nguy hiểm, 30 chưa phải là Tết đâu nhé các chú em. Trận đấu đã được đưa về vạch xuất phát ở phút 84. Rồi xong luôn ở phút thi đấu cuối cùng của trận đấu, đội bạn có một pha tấn công rất nguy hiểm nhưng thật may mắn khi thủ môn Jayon đã chơi cực kỳ xuất sắc để níu kéo lại một điểm cho đội tôi. Nhưng muốn giữ được một điểm thì bọn tôi phải trải qua pha đá phạt góc này đã. Giờ mà thua thì khéo còn không vượt được qua Tier 3 chứ nói gì đến Tier 2, Tier 1. Ôi thật may khi pha đá phạt góc đó cầu thủ đội bạn bật cao đánh đầu rất mạnh. Nhưng mà bóng đã đi ra ngoài khung thành, một điểm trận này cũng là quá may mắn rồi anh em ạ, hoan hỉ hoan hỉ. Các bạn tưởng chừng trận đấu đã kết thúc ở đó rồi sao? Chưa đâu, vì có tới tận 4 phút bù giờ. Đội tôi vẫn còn một pha bóng cuối, bóng được chuyển xuống cho Hoàng Hy Chan. Sau đó anh ta liền chuyền bổng vào trong cho Nakamura, một pha đánh đầu rất hay nhưng chỉ thiếu may mắn một chút khi bóng chạm sáng ngang khung thành trong sự tiếc nuối của hàng vạn khán giả trên sân. Như vậy tỷ số vẫn là 2-2. Cả hai đội đều có quyền đáng tiếc trong trận đấu này khi có những pha bỏ lỡ rất là ngon ăn. Một trận đấu thực sự là cần sức cân tài anh em ạ. Nhận thấy việc mình chưa thành thạo trong sơ đồ 4-1-2-1-2, tôi đã quyết định đưa về đội hình gồm 4-4-2 sở trường. Vì gặp các đội mạnh mà cứ thủ mãi thì cũng chưa chắc đã hòa hoặc thắng. Mà nếu có hòa suốt thì cũng không thể nào lên danh được. Vì vậy chơi đôi công là cách hiệu quả nhất ở thời điểm bây giờ nếu như muốn lên Tier 1. Đã có ý định lên Tier 1 mà còn sợ nữa thì tốt nhất xuống Tier 20 mà chơi anh em nhỉ. Và con mồi tiếp theo của chúng ta có tên là FC Barcelona, nhưng cũng lại là một đội hình lẫn lộn cháo gà cháo vịt vào với nhau ha ha. Nhưng có anh em nào giống tôi không, chỉ sợ đội hình full chỉ số chứ không sợ những đội hình vàng hay tím mà chưa full chỉ số. Bởi vì gặp những đội hình đó cảm giác yên tâm và thoải mái hơn, còn những đội hình đã full chỉ số thì gần như là không đá nổi luôn. Chỉ may mắn được vài trận thôi anh em ạ, chứ bảo trận nào cũng đá sòng phẳng với những đội hình đó thì quá khó. Tôi đang có cho mình một trội bất bại. Đây sẽ là điểm tựa tinh thần lớn nhất của đội tôi, mà trận này lại còn được đá sân nhà nữa. Khán giả phủ kín 4 bề mặt. Quốc kỳ Việt Nam bay phấp với niềm tự hào trỗi dậy, một chiến thắng đang chờ ta ở phía trước, không có gì có thể ngăn cản nổi. Đội tôi là đội giao bóng trước và có pha tấn công đầu tiên, Minamino chọc khe cho Zenit, Zenit chuyển xuống cho Sumo Dozhov. Và một pha đối mặt với thủ môn cầu thủ người Uzbekistan đã sút đầy kinh tế. Tỷ số được mở là 1-0 cho anh Sian Onserta ngay từ phút thứ 4 của trận đấu. Nếu anh em để ý kỹ thì trước khi vào trận thì đội bạn có quốc kỳ là Uzbekistan, mà bây giờ người ghi bàn ở phía đối diện lại là một người của Uzbekistan. Còn gì đau đớn hơn khi phải chịu sự phản bội từ chính đồng bào của mình ha ha. Chỉ sau bàn thắng mở tỷ số vài phút, đội tôi lại có những pha phối hợp đẳng cấp tạo điều kiện cho Tajemi đối mặt với thủ môn. Chỉ tiếc cú sút của anh ta đã không đủ hiểm hóc và chúng tôi chỉ được hưởng thêm một cuộc phạt góc. Cú đá phạt góc sau đó được thực hiện bởi Sturgeon. Yoshida bên trong đã bật cao hơn để đánh đầu nhưng bóng đã không đi vào lưới và đánh mất một cơ hội cố định ngon ăn. Phút thứ 26 của trận đấu, đội bạn mới có một pha tấn công đầu tiên nhưng đã bị hậu vệ đội tôi dễ dàng ngăn lại. Còn gì đau hơn đớn hơn khi Behic đã phạm một sai lầm vô cùng nghiêm trọng khi chuyền bóng ngang sân ở phía phần sân nhà. Chỉ chờ có thế đội bạn đã chớp lấy thời cơ và Lewandowski đã có cú sút như trời giáng đánh bại thủ môn đội tôi. Tỷ số được gỡ hòa là 1-1, đúng là đội hình đã yếu mà còn toàn báo thủ. Nhưng đội bạn không vui được lâu khi ở phút thứ 35 của trận đấu, sau một đường chuyền chọc khe rất đỉnh cao của Tajemi, Minamino băng xuống đối mặt thủ môn và tung ra cú sút hiểm hóc nâng tỷ số lên 2-1 cho chúng tôi, thiết lập lại thế dẫn bàn trong trận đấu đầy khó khăn. Tới phút thứ 60 của trận đấu lại là Tajemi một pha bứt tốc xuống cuối đường biên, sau đó căng ngang và cho Sumo Dozhov. Cầu thủ người Uzbekistan đã không bỏ lỡ cơ hội đệm bóng vào trong khung thành nâng tỷ số lên 3-1 cho anh Sian, chấm dứt mọi hy vọng của đội bạn. Giờ mới phút thứ 60, cái thế có sớm quá không anh em nhỉ, hi hi. Sau đó tôi tiếp tục ép sân nhằm giảm thiểu sức ép cho hàng thủ. Còn đội bạn thì có một vài pha phản công nhưng đã bị hậu vệ đội tôi ngăn lại một cách rất dễ dàng. Có lẽ nào đội bạn đã bị tâm lý chăng? Phút thứ 73 của trận đấu, các cầu thủ đội tôi đã có một pha phối hợp vô cùng ăn ý và điểm đến cuối cùng là Sumo Dozhov. Thấy thủ môn băng lên, Sumo Dozhov đã tung ra một cú bấm bóng nhưng đáng tiếc là không đi vào khung thành. Ngay sau đó tôi đã có sự thay đổi ở hai bên cánh để nhằm đảm bảo sự sức tấn công và sức phòng ngự, và hiệu quả đã đến ngay sau đó khi một pha phát bóng lên không tốt của thủ môn đội bạn thì các tiền đạo đội tôi đã chớp lấy cơ hội. Vũ Lỗi có cơ hội đối mặt với thủ môn nhưng đã không sút luôn mà truyền lại cho Tajemi. Tajemi rất đơn giản khi đệm bóng vào lưới trống thì số là 4-1, chấm dứt cho một cuộc tình của đôi ta. Đôi bạn có vẻ như đã xuống tinh thần khi sau đó chúng tôi liên tục có các pha tấn công uy hiếp khung thành rất là nguy hiểm. Liên tục là những pha đánh đầu hay những cú sút xa khiến đội bạn say như trong chóng. Tôi nghĩ với tinh thần như thế này thì đội bạn nên rời khỏi trận đấu sớm để tránh nhận thêm đau thương.
Nhưng tôi đã nhầm khi đội bạn không những không thoát trận mà còn tự phản lưới, thế này là như thế nào anh em nhỉ? Tôi có nên đáp lại đội bạn bằng một pha phản lưới không ha ha? Như vậy đã không có thêm bàn thắng nào được ghi. Trận đấu kết thúc với tỷ số là 5-1 chiến thắng áp đảo cho anh Cyan All-Star. Không còn gì để nói về sự tuyệt vời của trận đấu này nữa rồi, quá hủy diệt các ông ạ. Và đây là đối thủ tiếp theo của tôi. Trong đối thủ này có vẻ dễ sơi bởi vì đội hình chưa full chỉ số thường sẽ là con mồi rất ngon ăn của tôi. Cũng như là phong độ của 5 trận đấu gần đây thì họ gần như để thua toàn tập, tôi phải tận dụng cơ hội này để giành chiến thắng mới được. Không nằm ngoài dự đoán khi ngay đầu trận đội tôi đã dồn đội hình lên tấn công và ở phút thứ 9 của trận đấu Minamino đã có một pha vô cùng phiêu lưu khi tung ra cú sút hiểm hóc khiến thủ môn đội bạn phải đẩy bóng, đi hết đường biên ngang và chịu một quả phạt góc. Tới phút thứ 14 của trận đấu đội tôi có một quả phạt góc, Yoshida đã bật ca đánh đầu, tiếc là bóng đi ra ngoài trong gang tấc. Không giảm sức ép ở đó khi phút thứ 22 đội tôi tiếp tục gia tăng sức ép nhằm tìm kiếm bàn thắng mở tỷ số. Lần lượt bóng được luân chuyển giữa Kubo, Tajemi và điểm đến cuối cùng là Zenit, một pha sút bóng khiến thủ môn đội bạn bất ngờ không kịp head góc. Tỷ số được mở là 1-0 cho đội tôi. Chỉ sau đó 10 phút bóng lại được chuyển ra biên cho Kubo. Anh ta dông bóng xuống đáy biên và chuyền vào cho Tajemi, nhưng mà lần này thì đã không đánh bại được thủ môn đội bạn. Đây là một bài đánh vô cùng nhuần nhuyễn của đội tôi, chỉ sợ người dứt điểm không ghi được bàn như pha này. Sau đó là pha đá phạt góc, lại là Yoshida bật cao lên đánh đầu nhưng bóng đã trúng vào cột dọc. Tajemi băng vào nhưng lại là cột dọc đá offline, đã báo rồi giờ đá online còn báo nữa thì chỉ có hốc ấy mà ăn thua anh em ạ. Tại vì tấn công nhiều mà không ghi bàn thì không khác gì tự thua. Bắt đầu hiệp 2 đội tôi là đội giao bóng trước và lại là bài đánh sở trường sở Tây dừng lại chọc biên cho cầu thủ người Uzbekistan, anh ta chuyền vào cho Tajemi. Lần này thì không có một sai lầm nào xảy ra. Tỷ số được mở là 2-0 ngay đầu hiệp 2 cho anh Cyan All-Star. Không dừng lại ở đó, đội tôi tiếp tục gia tăng sức ép bởi vì đá thủ không có nằm trong từ điển chơi bóng của tôi. Và ở phút thứ 77 của trận đấu lại là Tajemi với một pha dứt điểm hiểm hóc, tỷ số là 3-0. Đội bạn ngay sau đó rất nhanh và nguy hiểm đã out khỏi trận đấu. Ôi nhìn thông số kia, tôi đã sút được 11 cú sao mà chỉ có 3 bàn thắng được ghi. Tỷ lệ chuyển hóa cơ hội thành bàn thắng là tương đối thấp, điều này nếu gặp những đội mạnh thì cực kỳ là nguy hiểm. Tôi cũng rất nhanh chóng cho các cầu thủ hít ke để xốc lại tinh thần chuẩn bị cho trận đấu ngay sau đây. Và đối thủ lần này của chúng tôi là Jin Madrid, nhưng mà cũng giống như ông bà xã trước đó thì đây toàn hàng thập cẩm anh em à, và một điều may mắn hơn là đội hình đội bạn lại không full chỉ số. Điều này là một điều rất đáng mừng cho đội tôi bởi vì chỉ cần chiến thắng trận này đội tôi sẽ chính thức được nên chơi ở Tier 2. Đội bạn còn khinh đội tôi bằng cách cho Luka Modric bắt gôn, trong khi cầu thủ này rất nhỏ bé và không phải là thủ môn chính hiệu. Và trận đấu bắt đầu đội bạn sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này. Nhưng đội có pha tấn công đầu tiên lại là đội tôi khi bóng lại được chuyển ra biên. Và Tajemi thoát đi rất nhanh, sau đó chuyển vào cho Sumo Dojuk, nhưng khứa này lại có pha đánh đầu như chuyển lại cho thủ môn đội bạn. Nhưng một điều đáng nói hơn ở pha bóng này có vẻ như thủ môn đội bạn đã ôm bóng vào trong lưới, tại sao tỷ số vẫn là 1-0 có khi tên đội là Jin Madrid nhưng mà bản chất lại là Barcelona anh em. Ở phút thứ 26 của trận đấu, hậu vệ đội tôi đã có một pha sai lầm vô cùng nghiêm trọng nhưng Hà Lan đã không đánh bại được thủ môn Giant. Mùa giải này thực sự Giant đã gánh tôi rất nhiều anh em ạ. Cách chơi của hai đội này là thiên rất nhiều về kiểm soát bóng lên, trận đấu diễn ra rất chậm và ít cơ hội. Mãi cho tới phút thứ 67 của trận đấu đội bạn mới có một pha tấn công nhưng Giant một lần nữa chơi xuất sắc và nếu bóng có vào thì đội bạn cũng đã nằm trong tư thế việt vị. Thấy thế trận cứ mãi như thế này thì không ổn, tôi đã thay đổi chiến thuật cũng như là con người trong đội hình nhằm kiếm một chiến thắng để đặt chân lên Tier 2. Ở phút thứ 86 của trận đấu rất sốt ruột, sở Tây Dừng đã có một pha sút luôn và bóng đã đi ra ngoài khung thành. Tưởng chừng như trận đấu sẽ kết thúc với tỷ số không đều thì ở phút cuối cùng Gia Cán Bát đã có một đường chọc khe xuống trong vũ lỗi. Cầu thủ người Trung Quốc mới vào chân lên rất khỏe. Anh ta dông bóng xuống và dứt điểm đánh bại thủ môn đội bạn, ghi bàn mở tỷ số cho đội tôi. Đây là bàn thắng mở tỷ số cũng là bàn thắng ấn định chiến thắng. Như vậy đội tôi đã làm được bước đầu tiên, đó là nên chơi Tier 2 trong một trận đấu vô cùng là khó khăn. Bàn thắng chỉ được ghi ở phút cuối cùng của trận đấu. Cả trận hai đội chỉ có tung ra 4 cú sút, thực sự là một trận đấu rất nặng về tính kiểm soát nhưng đội bản lĩnh hơn là đội đã giành được chiến thắng hi hi.
Để kết thúc một mùa giải thật thành công, tôi muốn trận tiếp theo phải là một chiến thắng để giành được chức vô địch chứ không chỉ đơn giản là một suất thăng hạng. Và ông trời có mắt khi đối thủ tiếp theo của tôi lại là một đối thủ khá dễ chơi. Tuy các cầu thủ đã full chỉ số nhưng đây đều là những cầu thủ yếu nên một chiến thắng là điều bắt buộc trong trận đấu này. Không được phép có một sai lầm nào xảy ra. Tuy đánh giá đội bạn yếu hơn nhưng đến phút thứ 25 của trận đấu đội tôi mới có một pha bóng nguy hiểm đầu tiên khi người dứt điểm là Sumo Dojok nhưng mà cú sút chưa đủ hiểm để đánh bại thủ môn đội bạn và sau đó đội tôi được hưởng một pha đá phạt góc nhưng cú đá phạt không tốt của Sturgeon đã để một cơ hội siêu tốt trôi qua. Nhưng điều gì đến thì cũng phải đến khi phút thứ 33 của trận đấu lại là cặp tiền đạo Tajemi và Sumo Dojok phối hợp với nhau. Nhưng lần này kết quả đã khác thì bóng đã được đưa vào lưới thì số là 1-0 cho đội tôi. Chức vô địch đã rất gần rồi, không phải bây giờ thì là bao giờ nữa, cố lên nào các tình yêu. Ngay sau đó đội bạn có một pha phối hợp tấn công nhưng không thành và đội tôi nhanh chóng thiết lập một tình huống phản công nhanh. Một mình Sumo Dojok giữa vòng vây của 3-4 hậu vệ đội bạn và buộc hậu vệ đội bạn phải phạm lỗi trong vòng cấm mang về một cuộc penalty cho đội tôi. Người thực hiện là đấng Tajemi, một cú sút vô cùng nhẹ nhàng nhưng đã đánh bại được thủ môn đội bạn. Tỷ số được nâng lên là 2-0 ở cuối hiệp 1. Nhưng cơn ác mộng của đội bạn trong hiệp 1 chưa kết thúc ở đó, khi ở những giây phút bù giờ cuối cùng lại là cặp tiền đạo song sắt Tajemi và Sumo Dojok phối hợp ghi bàn thắng thứ 3 ấn định chiến thắng ngay trong hiệp 1 này. Ngay đầu hiệp 2 hậu vệ của đội tôi đã có một pha diễn không hề vui bằng cách biếu không cho đội bạn một bàn thắng riêng. Cái khứ úp bịp này tí tôi về tôi đánh cho chân đi 2 hàng thi thôi. Má, đội bạn còn xem lại bàn thắng chẳng khác nào khiêu khích tôi. Máu nóng đã sôi lên, tôi yêu cầu các cầu thủ dồn lên tấn công, phải đâm thêm cho đội bạn mấy nhát nữa mới chưa. Tới phút thứ 66 của trận đấu liên tục là những pha phối hợp một chạm rất nhanh. Bóng lại được chuyển tới chân của Sumo Dojok, chỉ tiếc là cú sút không thành bàn. Đây là lời cảnh tỉnh đầu tiên của tôi cho đội bạn trong chuỗi tức giận. Tới phút thứ 78 một trận đấu đội tôi lại có một cơ hội rất tốt, chỉ tiếc là cú căng ngang vào của Minamino đã bị hậu vệ đội bạn chặn lại. Như vậy tôi vẫn chưa ghi được thêm bàn để hả giận, nhưng đã giành được chiến thắng 3-1, qua đó vô địch giải Tier 3 và đường chính bước lên Tier 2. Những con người ở Tier 2 hãy chờ tôi lên, tôi sẽ hủy diệt từng người một, không ai có thể thoát được khỏi bàn tay của tôi đâu, he he. Như vậy tôi đã vượt qua Tier 3 bằng một phong độ hủy diệt với 7 chiến thắng và một trận hòa để nên chơi ở Tier 2. Chỉ còn một bước nữa thôi là tới được Tier 1. Vậy tôi có hoàn thành được thử thách này không? Hẹn mọi người ở clip sau nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video, chúc mọi người có một ngày thật tốt lành. Bye bye.